Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 24, số khép lại cho tuần từ 18 cho đến 25 tháng 7 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ 26 tháng 7 cho đến mùng 1 tháng 8. Thưa ông Trần Khắc Minh, vừa qua, bà Janet Yellen có thông báo rằng giới hạn trần nợ công đã sắp hết và Bộ Tài chính Mỹ sẽ bắt đầu các biện pháp đặc biệt do giới hạn nợ, cũng cảnh báo rằng các biện pháp hiện nay có thể sẽ phải chấm dứt ngay từ mùng 1 tháng 8. Ông có đánh giá như thế nào về rủi ro của vấn đề này ạ? Vâng, như chúng ta đã biết là vừa qua Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ bà Janet Yellen có gửi thư thông báo tới Quốc hội rằng trần nợ chính phủ Mỹ sẽ hết vào khoảng cuối tháng 7, tức là ngày 1 tháng 8. Nếu như Quốc hội không cho phép nâng trần nợ thì có thể Bộ Tài chính sẽ hết các công cụ để có thể tăng chi tiêu cho chính phủ, đảm bảo các gói chi tiêu công cũng như chi tiêu của Quốc hội. Vậy chúng ta đánh giá vấn đề này như thế nào? Thì thực ra mà nói, trong thực tế thì đã có một vài lần đã gây rối loạn khi mà giới hạn nợ không được thông qua kịp thời. Đó là vào năm 2011 và năm 2013. Mặc dù là lần này có vẻ như là rủi ro cũng khá lớn nếu như mà trần nợ không được mở rộng, thì không loại trừ khả năng là chính phủ Mỹ sẽ lại phải đóng cửa. Chúng ta nên biết rằng nợ công của Mỹ sẽ chạm mức 30.000 tỷ đô la Mỹ trong vòng khoảng 6 tháng nữa. Và như vậy chúng ta sẽ thấy rằng là vào tháng 11 năm nay thì sẽ bắt buộc phải có một đường gấp khúc hướng lên trong đường cong T-bill để hy vọng của các nhà đầu tư sẽ là tránh cho một cuộc vỡ nợ kỹ thuật của chính phủ Hoa Kỳ. Tuy nhiên chúng ta lưu ý rằng rủi ro có thể có khi mà cuộc tranh cãi giữa hai đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ vẫn đang diễn ra. Ví dụ như Đảng Cộng Hòa thì nói rằng là sẽ không thông qua, và Đảng Dân Chủ thì cũng có những ý kiến đang muốn xem xét lại. Tuy nhiên chúng ta cần phải lưu ý rằng rủi ro này cho dù là có, nhưng tôi đánh giá là thấp vì các lý do sau đây. Thứ nhất là các cuộc tranh luận về giới hạn nợ gây rối loạn nhất xảy ra trong khi mà chính phủ bị chia rẽ ở năm 2011 và năm 2013. Và năm nay thì hơi khác, đó là Đảng Dân Chủ kiểm soát cả Hạ viện lẫn Thượng viện, khác với tình huống năm 2011, năm 2013 khi mà chính phủ cầm quyền lại là thuộc phe thiểu số. Do đó khả năng này là không quá lớn. Thứ hai, Đảng Cộng Hòa mặc dù phản đối nhưng lại không đề ra một giải pháp thay thế một cách rõ ràng. Như vậy cũng không phải là một lý do quá mạnh để mà có thể phủ quyết việc nâng trần nợ. Thứ ba nữa là những thay đổi filibuster có vẻ sẽ khó xảy ra, như một cuộc khủng hoảng giới hạn nợ và sự đóng cửa của chính phủ có thể làm cho thị trường chao đảo cũng như là gây rối loạn các kế hoạch lớn của chính phủ khi mà nước Mỹ đang cần phải cố gắng phục hồi nền kinh tế một cách nhanh chóng. Tất nhiên đây mới chỉ là 3
lý do mà tôi cho rằng là khá là ngắn gọn. Còn lý giải vấn đề này thì cần phải lý giải sâu hơn, nhưng trong phạm vi của chương trình không cho phép về mặt thời gian, cho nên chỉ có thể nói rằng theo tôi đánh giá về vấn đề nước Mỹ có tuyên bố vỡ nợ kỹ thuật không thì khả năng là thấp. Và tôi cho rằng khi Quốc hội làm việc trở lại có thể có những tranh cãi xảy ra, nhưng xét về mặt cơ bản thì việc nâng trần nợ công của Mỹ sẽ được thông qua. Và chúng ta cần phải tính toán xem sau đó sẽ là cái gì. Nhân đây tôi cũng xin nói luôn, đó là chúng ta vào tuần sau sẽ có một tin khá quan trọng, đó là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ sẽ quyết định lãi suất. Tất nhiên là tôi đánh giá là lãi suất vẫn giữ nguyên, không thay đổi, nhưng chúng ta cần lưu ý đó là những đánh giá của Fed về nền kinh tế kèm theo trong cuộc họp báo sau đó sẽ cho chúng ta những tín hiệu sớm về chính sách tiền tệ có thể xảy ra trong ngắn hạn trước mắt của nước Mỹ. Đồng thời cũng trong cuối tuần này thì chúng ta cần quan sát một số chỉ số khá quan trọng để đánh giá mức độ lạm phát thực tế của nước Mỹ là như thế nào. Đó là thông qua chỉ số PCE sẽ công bố vào cuối tuần. Vậy chúng ta cần lưu tâm một chút. Chúng ta cùng đi vào phần phân tích các cặp tiền cũng như là các thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô như thường lệ. Ông có lưu ý gì hay không thưa ông? Vâng, chúng ta đi vào phần phân tích đồng đô la Mỹ và các cặp tiền cũng như hàng hóa mà các số trước chúng ta đã phân tích. Đầu tiên, chúng ta quan sát đến đồng đô la Mỹ, hay còn thường tính toán trên chỉ số DXY, gọi là USD Index. Trên đồ thị tuần, chúng ta thấy trong tuần vừa qua DXY đã vượt qua neckline, tức là đường màu đỏ, đường trendline màu đỏ, và bắt đầu hình thành vai đầu vai ngược trên biểu đồ tuần. Như vậy, nếu mức này được giữ vững, tức là việc vượt qua neckline là chắc chắn, thì chúng ta sẽ chứng kiến trong trung hạn đô la Mỹ sẽ tăng lên khu vực 94 cho đến 96 trong vài tuần nữa. Sang đồ thị ngắn hạn hơn là đồ thị DXY Daily thì có thể đầu tuần DXY vẫn có thể test lại một lần nữa quanh khu vực 92.65, 92.70 trước khi tăng lên trở lại. Như vậy, các số trước chúng ta phân tích về đồng đô la Mỹ tiếp tục mạnh lên là khá chính xác. Và sắp tới khi đồng đô la Mỹ mạnh hơn thì sẽ ảnh hưởng đến tất cả các lĩnh vực liên quan đến đồng đô la Mỹ. Chúng ta sang cặp tiền euro đô la Mỹ, cặp tiền cơ bản và có thanh khoản lớn nhất thị trường. Hiện tại trong đồ thị ngắn hạn, tức là đồ thị daily, thì chúng ta thấy cặp này vẫn tiếp tục có xu hướng điều chỉnh xuống. Hiện tại đang ở một khu vực rất quan trọng. Nếu trong tuần tới cặp này bẻ gãy hoàn toàn mức 1.1735 thì sẽ tiếp tục hướng xuống khu vực 1.16 cho đến 1.15. Ngược lại,
trong trường hợp đi lên, nó bắt buộc phải vượt qua hẳn mức 1.1880 để hướng lên 1.1975 hoặc cao hơn nữa. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn quan sát, đó là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Trên đồ thị daily, chúng ta thấy sau khi bẻ gãy đường xu hướng màu đỏ thì cặp tiền này đang có xu hướng quay trở lại retest đường xu hướng. Nếu vượt hẳn đường xu hướng này, cặp này sẽ hướng lên khu vực 111.63 hoặc cao hơn là vùng 112.5 cho đến 114. Ngược lại, nếu chỉ test lại sau đó lại quay xuống thì cặp tiền này sẽ tiếp tục điều chỉnh xuống khu vực thậm chí là khá sâu, là ở 107.7 cho đến 106.5. XAU trên USD hay còn gọi là vàng chỉ số, đồ thị daily chúng ta thấy cả tuần vừa rồi vàng dao động trong một biên độ hẹp, biên độ không phải là lớn. Nói chung là dao động ở mức độ khoảng 20-25 đô. Trong ngắn hạn chúng ta thấy xu hướng có thể vẫn tiếp tục đi xuống. Nếu mức 1.795 đô la Mỹ một ounce bị bẻ gãy hoàn toàn thì vàng sẽ hướng xuống 1.760 cho đến 1.725 hoặc có thể sâu hơn. Cuối cùng, dầu thô WTI, chúng ta nhìn vào đồ thị kỹ thuật daily thì thấy rằng sau khi điều chỉnh khá mạnh về xấp xỉ 65 đô la Mỹ một thùng thì dầu thô đã hồi phục và cuối tuần đã đóng cửa trên mức trendline bị bẻ gãy. Như vậy, trường hợp này chúng ta đánh giá về mặt kỹ thuật, đó là có thể trong tuần tới dầu thô sẽ hướng lên retest lại vùng 74.9 cho đến 76.98, hoặc nếu vượt qua vùng này nó sẽ hướng đến 78 cho đến 80 đô một thùng. Trường hợp ngược lại không thể vượt qua được vùng này thì dầu thô sẽ quay đầu đi xuống và có thể xuyên thủng đường xu hướng để đi xuống lại vùng quanh 66 đến 65 đô một thùng. Đó là những đánh giá ngắn gọn về một số cặp tiền cũng như là hàng hóa chúng ta vẫn thường quan tâm trong các số trước. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Thưa quý vị và các bạn, chương trình Tài chính Quốc tế cuối tuần vẫn tiếp tục nhận giải đáp các thắc mắc cũng như những câu hỏi từ các quý vị và các bạn thông qua email trần.khắc minh.tcqt@gmail.com hoặc thông qua mục comment ở ngay dưới trực tiếp các video của YouTube. Cũng như là chúng tôi cũng nhận những thắc mắc hoặc là câu hỏi của các quý vị và các bạn gửi thông qua inbox của page Trần Khắc Minh ở trên Facebook hoặc là comment ngay trực tiếp trên các post ở trên page của Trần Khắc Minh. Và trong tuần này, thưa quý vị và các bạn, chúng ta sẽ có rất nhiều tin kinh tế, thậm chí là có cả tin kinh tế liên quan đến Việt Nam, nhưng có ảnh hưởng lớn đến toàn bộ thị trường tài chính thế giới thì phải kể đến các tin của Hoa Kỳ sẽ ra từ rạng sáng cho đến cuối ngày giờ Hà Nội, ngày thứ Năm, ngày 29 tháng 7, bao gồm quyết định lãi suất của Fed, cuộc họp FOMC, GDP và PCE Price Index. Các bạn hãy cùng chú ý đón xem và cùng quay trở lại chương trình vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng phân tích cũng như là tổng hợp những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật
theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.